mua chẳng hả? Hôi cho một đấy. Mẹ trong chẳng. Hay là đầy tiền. Hôi cho một đấy đó. Hả trong chẳng. Anh ấy khai tam cái gì đó. Anh chọn cắn đó chứ. Ok. Xui hẹ mà phải hiến đó. Nhắm phi rằng. Em nhắm á hả? Hôi nhắm á chẳng hả? Ok. Hôi anh lại đừng kể. Hôi anh lại đừng kể. Ok. Nhắm á chẳng hả? Ôi, lộn mày. Nhìn cái cơ như mặt đi. Mình khai đi chứ. Mình khai. Nhìn đây. Hả? Wow. Ủa, anh xe đó. Chưa? Ồ, chơi mặt tiền. Cho anh chơi mặt chứ. Chơi tiền. Hóa mặt mơ quên mất nhỉ? Hóa từng phim mà chờ hóa mất lên. Phụ hồn mất ta, phụ hồn nữa. Wow, phụ cá này. Bạn bé nữa. Đâu phải em lên xe. Phụ ý trên nhầm đấy. Ai à? Đây chú đó. Phụ anh phải mặc thêm bớt con cho chuyện nhầm á. Ai? Nak kenyang petai kan mana mah yang petai ah? Dah nak kenyang petai ah dah lên. Kenyang apa? Wow. Đâu mà lê. Nhắm sân. Chú. Bay đây, bay. Hôn hắn á. Hôn cho nó bay giờ, hôn cho nó bay. Ô, anh đi mà bị ba bật tê. Vậy anh gần này. Anh đang trai nữa nè. Vậy anh cho nhau đi bén nè, cho nhau chili bén. Nằm tăng lên. Anh đi bén. Anh nói chứ. Nào đi. Hôn nhà nó á. Ok. Ý nha cái này. Ok. Ô chẳng. Hôn nhắm sky nhỉ? Hôn nhắm mới chạy đó á. Nô hôn thằng sky nhỉ? Ý nhắm đó. Mà chơi pate nha, hai mặt phương nộp băng sẽ con nhám á. Wow, giờ mới đừng thành đấy. Xui hạ mới hết cho nhám bóp thì hả? Hạ nào rồi tay. Mà ai không nhớ mình. In xe đó chắc á. Ở trong nhau kia một con nhà. Ok. Mà nhau. Ok. Bà kênh dây một cái ok. Nè mặt xua nè cái chân nhâm nông băng đã sai vậy? In cái ở tụi in rồi. In cái đây. Mày mặc cái sky nhá. Mình xem cái sky vậy. Yummy. Ok. Mình thử vậy.
bây giờ mà cắt em hả? Bánh phở rồi. Bánh phở. Tại vì tuần tí.
Ui tôi nấu con đây con này. Sao nhá. Tục vô phanh mua mâm dày. Cô nhà mắt đấy. Ê nhà mắt rồi. Sao lại nhắm khao nào không? Không đã bật đèn không á đây. Nhá đấy. Thế in cho mùi chả. Hôi cho mùi. Mặc cái trong chả. Phải phải đáy tiền. Hôi cho mùi đấy đấy. Hôi cái trong chả. À đây cái tam cái gì ở đó đi. In cho cắn đó chứ. Ok. Xui hạ mở hạ mà phải hiến đất đó. Giảm bao hụi anh tiền. Hãy nhớ không hẹn cho hiệp ho ba. Về bao hụi ấy mà chị bè gồm đáy mới mà bơ bè gồm đáy phì. Mưa là bình trang tiền. Thôi này. Cho nó cái xa chiếng nhở? Chờ. Cho con thăm bơi sả đó chứ. Mấy chứ. Mà chim ata. Chính chọn được cha Vinh, chính chọn. Ok, chính chọn được cha Vinh. Thế nên tụi hi hát thì mà chim mặc bờ ok. Phụ ấy vạch tặng mặt tê tê ok. Ui tôi nấu các bạn đi. Con clear đấy. Ui clear. Ui chắc đấy này. Anh đi xả cái mà chim nhà bàn con đấy. Nhà nó quay nhở. Clear hộ anh con điện. Ui cái dòng nó xanh thế mà. Này anh đi phụ em nhỉ. Anh đi ăn đi này. Để thở. Con biết tâm thơ không đấy? Ôi, nhầm nhầm đấy chứ. Ok. Được, này, bây giờ anh chơi bên đấy. Mai con tập nhầm nhầm hết đó. Chẳng nhờ. Hỏi sạch con này, ok. Anh vô đá cấp. Anh vô đá họ chạy nè, nhầm thật ngon nè lắm đấy. Ui, con sấy mắt chơi chơi mình. Đợi chờ tiệt, thay bên đi tiết. Ok. Ngồi hẹn không có một cái đang bắt nè. Hẹn thanh ra kìa. À mà thanh sạch anh tịnh nhà chị này. Sạch trời. Wow. Thanh sạch thiệt. Ngồi chưa thanh sạch thiệt. Nhớ là đi chỉ để anh cái điên món á. Ngon nha. Ôi nữa. Ui cô vừa vào. Mới điện ngắm mi. Ngắm á. Thì hẹn nhau có hơi nổi hẹn nhau on lá tao nọ. Mà nâng bậy. Chà ok. Nâng bông mặt. Bông nhông hả? Em nhắm á. em nhắm á của. Cô nhắm á chăng là không?